Tết này anh không thèm keo mứt vì đã có môi em thơm ngọt tựa sen hồng. Tết này anh không thèm đi chơi xí nê hay nhạc hội Đà Lạt hay Vũng Tàu, vì đã có em đem lại mong đời tố thêm vào lòng người chan chứa mọi nguồn vui. Tết này anh không thèm đốt pháo vì tiếng cười em rộn rã lòng anh ru. Tết này anh không thèm chơi đánh bài vì trong vòng tay anh đã có em như ngọc